Còn gì tuyệt vời hơn việc bắt đầu video bằng một câu hỏi không nhỉ? Làm thế nào để chiến thắng ở KVK1? Nếu bạn chưa biết trả lời câu hỏi này ra làm sao, thì chào mừng bạn đã đến với kênh PlayU. Hôm nay, chúng ta cùng nhau tìm hiểu về tất tần tật các yếu tố để làm nên chiến thắng ở KVK1 nhé. Để củng cố niềm tin cho mớ lý thuyết suông ở đoạn sau video, mình xin phép sâu ra một vài vương quốc mà team mình đã hỗ trợ cũng như là thành tích của họ. Đầu tiên đó là 2686. Đây là vương quốc vẫn phải chiến đấu ở bản đồ cũ của KVK1 với 8 kingdom và rất nhiều biến cố. Kết quả thì 2686 đã thắng KVK1 với thành tích ăn 4 phát đại thập tự chinh của kẻ thù và rất nhiều phần thưởng khác. 2686 hiện đang ở cuối KVK, cũng đã giành chiến thắng với các thành tích như cân 2 ở zone 5, cân thêm một vương quốc nữa ở zone 6. Hiện tại, 2686 đang gấp rút chuẩn bị cho KVK3. Vương quốc tiếp theo đó là 2765. Đây là khởi đầu của KVK. 2765 đồng minh với 2767, 2768 đồng minh với 2766. Trong đó 65 và 68 là hai vương quốc mới nổi mạnh mẽ nhất cụ. Nhìn kèo rất ổn cho đến khi các bạn nhìn thấy cái này. Đúng vậy, đồng minh của 65 là một vương quốc chết. Trong khi đó, đồng minh của 68 thậm chí còn mạnh mẽ và đông đảo hơn 65. Và kết quả là 65 là người giành chiến thắng cuối cùng với ngôi sao vinh quang trên lá cờ cùng rất nhiều phần quà khác. Có thể nói 2765 chính là vương quốc áp dụng tốt nhất phần lý thuyết ở sau video, giành từng lợi thế nhỏ và đi đến chiến thắng chung cuộc khi mà phải chiến đấu ở thế 1 vs 2 trong phần lớn KVK. Vương quốc tiếp theo đó là 2769, cũng là một vương quốc có khởi đầu khó khăn không kém gì 2765. 2769 không được xếp loại vương quốc mới nổi ở KVK1, nhưng phải chiến đấu với một vương quốc mới nổi với số lượng T5 đông gấp đôi đó là 2772. Mà kể cả đồng minh của 69 đó là 71 cũng là một vương quốc có thể nói là chết, yếu hơn hẳn 70 ở phía bên kia chiến tuyến. Và kết quả, 69 cũng là vương quốc giành được ngôi sao chiến thắng trên lá cờ, cùng tất cả các phần thưởng ở KVK1. Mình xin nhấn mạnh là tất cả nhé. Về cơ bản, team mình chỉ là cố vấn cho các vương quốc trên và nhận ra rằng mỗi vương quốc đều có một điểm mạnh riêng. Như 2686 có King Vincent, rất có tâm, có tầm và tiềm lực kinh tế rất lớn. 2765 có King Ryan, cực kỳ nhanh nhạy, linh hoạt, quản lý tốt và rất đam mê với trò chơi. 2769 thì member cực kỳ nhiệt huyết và đoàn kết với thủ lĩnh tinh thần là Oren. Điểm chung của ba vương quốc này đều là các vương quốc có phần đông là người Việt Nam. Mà thú thật là anh em Việt Nam chiến thật, đánh ngày đánh đêm được luôn, đã lắm. Ở thời điểm mình làm video này, cả ba vương quốc đều đang ở giai đoạn tuyển dụng và là địa chỉ đáng tin cậy để anh em di cư đến nhá. Ngoài ra, team mình vẫn đang hỗ trợ cố vấn cho các vương quốc, không chỉ ở KVK1 mà còn các KVK khác nữa. Nếu vương quốc của bạn có nhu cầu thì hãy liên hệ team mình theo đường dẫn dưới phần mô tả nhé. Thực hành thế đủ rồi, giờ đến với phần lý thuyết này. Lưu ý đây là kinh nghiệm của mình, nó kiểu hơi mang tính cá nhân một chút, nên có gì thiếu sót các bạn hãy góp ý dưới phần comment nhé. Để có được chiến thắng ở KVK1, các bạn cần có 10 yếu tố sau. Đúng vậy, chúng ta sẽ bắt đầu với phần nóc của vương quốc trước. Vương quốc của bạn cần một hội đồng. Nhiều cái đầu suy nghĩ một vấn đề chắc chắn sẽ tốt hơn một cái đầu. Bên cạnh đó, hội đồng cần có kinh nghiệm về mọi mặt của trò chơi. Cái thứ hai đó là ít xoay kinh, hoặc tốt nhất là không xoay kinh. Mình chắc chắn một điều là vương quốc nào ở KVK1 mà xoay đến 4 kinh thì vương quốc đó sẽ thua KVK. Kiểu gì cũng sẽ có mâu thuẫn về quyền lực và lợi ích, và không sớm thì muộn sẽ có liên minh tự ái bỏ KVK, hoặc cực đoan hơn đó là nội chiến. Cái thứ ba là chỉ nên có 2 hoặc 3, cùng lắm là 4 liên minh ở zone 3. Những liên minh này cần nằm dưới sự kiểm soát của hội đồng. Cái thứ tư, chỉ nên có 2 hoặc 3 liên minh tham gia chiến đấu chính ở KVK. Giới hạn thành viên của các liên minh tăng theo số lượng cờ xây được. Vì vậy, nên thay vì 4 đến 5 liên minh chiến đấu, hãy dồn về 2 hoặc 3 liên minh thôi. Càng ít liên minh thì càng dễ quản lý, càng nhận được nhiều quà, đỡ phải chia sẻ đèo, mà vận hành chiến thuật sẽ trơn tru hơn. Cái tiếp theo đó là chia quà công bằng dựa theo cống hiến của liên minh, của các cá nhân. Tốt nhất là có một hệ thống nào đó để đong đếm để tiêu diệt điểm chết của từng cá nhân. Có làm thì mới có ăn mà. Cái này sẽ tạo môi trường công bằng để anh em phấn đấu. Vương quốc của bạn cần đi cờ thật là gọn gàng, sạch đẹp và hiệu quả, đặc biệt là 3 liên minh top đầu. Nếu bạn thấy một mỏ ngô nào đó mà cần đến 3 cờ chỉ để lấy mỏ ngô đó thì bạn nên xem xét bỏ ý tưởng đó đi nha. Bởi vì mỗi lá cờ bạn đặt xuống đều góp phần tăng chi phí của những lá cờ sau này, nên là hãy cân nhắc, tính toán thật kỹ trước khi đặt bất cứ lá cờ nào xuống. Tốt nhất là hãy xây dựng một khung cờ nhất định cho vương quốc, và khi các leader đặt cờ cần dựa theo khung đó, tầm nhìn 5 cờ tiếp theo để đặt cờ sao cho hiệu quả nhất. Hiệu quả được thể hiện ở kho liên minh của bạn nha. Kho tầm này trước KVK1 là ngon lành này. Đó là đi cờ thời bình. Còn trong KVK hay là giao tranh thì còn nhiều vấn đề nữa, mà nếu mình có nói tiếp ở đây thì chắc video này dài cả tiếng mất. Tiếp theo đó là đền đèo. Các liên minh trong zone 3 cần khóa hết đèo 3 lại, đảm bảo ít nhất thì vùng đất trung tâm của vương quốc cần được quản lý tốt.
không có những thành phần phá vương quốc móc mỏ ở trong khu vực này. Các đền được chia theo số lượng liên minh đánh chính trong KVK. Chúng ta cần đặc biệt quan tâm đến các đền thờ cấp 3 vì bổ lợi chúng mang lại là rất lớn. Nếu vương quốc của bạn đánh với 3 liên minh chính thì hãy chia 9 đền thờ cấp 3 theo tỷ lệ là 4, 3, 2, tương ứng với liên minh top 1, top 2 và top 3. Nếu vương quốc của bạn đánh ít hơn 2 liên minh chính thì tỷ lệ sẽ là 4, 4, 1. Tiếp theo đó là công nghệ liên minh. Hầu hết các vương quốc thiếu kinh nghiệm sẽ tập trung vào công nghệ chiến tranh vì nghĩ rằng đây là game chiến tranh nên là ưu tiên loại công nghệ này. Nope. Thực tế thì Rise of Kingdom là tựa game chiến lược và chiến tranh chỉ là một phần nhỏ để phục vụ các chiến lược. Nhiệm vụ tối quan trọng của mỗi liên minh là mở rộng lãnh thổ của liên minh mình và triệt tiêu lãnh thổ của liên minh kẻ thù. Và bạn cần nhớ rằng dù bạn có đánh nhau tốt đến đâu nhưng lãnh thổ của bạn không chạm được đến đại dịch thì bạn không được coi là người chiến thắng. Vì vậy, công nghệ nhánh lãnh thổ là cực kỳ quan trọng. Nội lực tiếp theo đó là quân đội. Một vương quốc có nhiều bộ binh ở KVK 1 sẽ là một vương quốc mạnh. Bộ binh là loại binh chủng được hưởng lợi nhiều nhất từ công nghệ liên minh và công nghệ hiển nhân. Vì vậy, các thành viên hãy chủ động huấn luyện nhiều bộ binh nhé. Những người tiêu dùng tầm cao hay chúng ta thường gọi là boss chính là những người làm nên sức mạnh của vương quốc. Một fun fact cho các bạn nhé. Trong KVK 1 không có gì đáng sợ hơn một boss làm nhiều, có thời gian chơi và lại biết chơi nhá. Thực sự đáng sợ đấy. Sự có mặt của boss ở bất cứ mặt trận nào sẽ tăng rất nhiều tinh thần cho các thành viên ở mặt trận đó. Đồng thời, kẻ địch cũng sẽ bén rén ngay khi boss của chúng ta xuất hiện. Vì vậy, boss là lực lượng cực kỳ quan trọng về cả sức mạnh cơ bắp lẫn sức mạnh tinh thần. Vậy, một boss tốt thì cần gì? Cái thứ nhất đó là phát triển đúng những cặp chỉ huy chủ chốt dựa theo meta hiện tại cũng như là meta của các KVK tiếp theo. Ở KVK 1 thì tốt nhất là CM Jisung. Bộ đôi này mạnh về cả Open Field, đồn trú, rally và sunset. Cái thứ hai đó là sử dụng đúng bản tài năng, phát triển trang bị đúng đắn kết hợp với yếu tố 1. Mỗi lần boss rally hay phòng thủ công trình sẽ đem lại một báo cáo tốt. Điều này sẽ làm các thành viên năng nổ hơn trong việc rally hay nhồi lính vào cò phòng thủ. Luôn lãi mà, vào kiếm kill chứ sợ gì. Ở chiều hướng ngược lại, boss không có một cặp chỉ huy chuẩn, không có bảng tài năng chuẩn, trang bị cũng không tốt thì các thành viên sẽ ngao ngán không ai dám vào rally đâu. Cái thứ ba, nội bộ các boss không có sự mâu thuẫn. Cái thứ tư, các boss cần biết chơi một chút. Gặp 5 đạo của boss khác thì biết đánh đạo nào trước, biết chỗ nào quan trọng để có mặt, cờ nào có thể bỏ, sử dụng hiệu quả 5 đạo quân của mình, vân vân. Một boss với 100 triệu sức mạnh có thể hủy diệt một liên minh với 1,5 tỷ sức mạnh. Hãy hướng dẫn hoặc tận dụng tốt sức mạnh của boss nhé. Họ cần đoàn kết, kỷ luật, nhiệt huyết và có những cặp chỉ huy mạnh. Hầu hết những người chơi trong tất cả các vương quốc đều là F2P hoặc là người chơi tiêu dùng thấp. Họ không mạnh nhưng mà họ đông và là lực lượng chính ở bất kỳ nhiệm vụ nào. Ở đây, mình khuyên các bạn nên sử dụng ít nhất 2 đạo quân và luôn luôn có chỉ huy AE và tôn tử trong mỗi đạo nha. Hai chỉ huy này cực kỳ mạnh ở bất kỳ trận chiến nào trong KVK 1. Nếu có cơ hội, hãy chọn cho mình những đồng minh có kinh nghiệm và tạo ra những kèo từ vừa sức đến quá sức. Kèo càng khó, chiến thắng càng ngọt ngào và phần thưởng càng lớn. Như 2765 và 2769 ở trên thì là kèo siêu khó rồi. Đồng minh yếu đến mức thậm chí bên mình còn phải hỗ trợ, hướng dẫn họ để đánh. Nhưng mà kết quả thì Nice. ngoại giao quan trọng hơn vẻ bề ngoài. Đó là một câu slogan của trò chơi và nó đúng vậy các bạn ạ. Ngoại giao ở đây là ngoại giao với kẻ thù. Nếu mình ở thế thua, hãy tạo những giao kèo có lợi để bẻ gãy mối liên minh của bên kia chiến tuyến. Kể cả nếu bạn thắng, cũng hãy ngoại giao với kẻ thù, cho họ một chút lợi ích, bù lại bạn sẽ đi cờ thoải mái và tiết kiệm hơn. Tạo mối quan hệ hữu hảo cũng không phải thừa, vì có thể họ sẽ là những đồng minh đáng tin cậy của chúng ta trong KVK 2. Đừng cố gắng dìm kẻ thù. Mình đã thấy không ít vương quốc ghét nhau ở KVK 1, sau đó dùng áp farm để phá di cư ngoại mùa của nhau ở KVK 2. Mà nhập cư ngoại mùa ở KVK 2 là cực kỳ quan trọng nha. Túm lại là không có đồng minh vĩnh viễn, cũng không có kẻ thù vĩnh viễn, chỉ có lợi ích vương quốc là trường tồn. Hãy ngoại giao một cách hiệu quả và có tầm nhìn ra các KVK sau nha. Đúng vậy, chiến thuật là yếu tố cực kỳ quan trọng ở một tựa game chiến lược như Rise of Kingdom. Không chỉ KVK 1 mà tất cả các KVK khác, mỗi vương quốc cần có một bản đồ cờ thống nhất. Bản đồ cờ giúp tất cả các liên minh tận dụng tốt tài nguyên dồi dào của vương quốc đã mất, đồng thời hạn chế đặt pháo đài liên minh, hạn chế cắt cờ nhau. Không những vậy, người vẽ bản đồ cờ ngay từ khi bắt đầu KVK đã phải có những ý tưởng, chiến lược cho các cuộc chiến ở Zone 5, Zone 6 và Zone 7, tránh xung đột giữa bản đồ cờ lúc đầu và bản đồ cờ sau này. Cái này đòi hỏi rất nhiều kinh nghiệm nha. Tiếp theo, đó là các chiến thuật. Ngay từ việc đơn giản nhất như ăn đèo nhanh, đặt cờ ở đâu,
đặt pháo đài ở đâu cũng cần phải tính toán kỹ lưỡng. Người vận hành các chiến thuật cần phải có hiểu biết về trò chơi, làm việc nhanh gọn, linh hoạt, nhạy bén để tận dụng tốt các cơ hội. Ở KVK1 có những trận chiến quan trọng sau: 3 trận chiến ở di tích cổ, 1 trận chiến ở Zone 6, 2 trận chiến ở bệ thờ bóng đêm và 1 trận chiến tại Kinh Zone. Ở 2765 và 2769, họ giành chiến thắng ở tất cả các trận chiến này và càng đánh lại càng hay. Điều mình muốn nói ở đây là các chiến thuật đề ra cần được chuẩn bị kỹ lưỡng, không đánh thì thôi, đã đánh là phải thắng. Mỗi trận thắng sẽ làm sĩ khí của quân ta dâng cao, mọi người sẽ chiến đấu tốt hơn, chưa kể là chiếm được các công trình, tăng sức chiến đấu ở các zone sau. Trong khi ở chiều hướng ngược lại, kẻ thù sẽ mất tinh thần và chiến đấu ngày càng rời rạc. Đây là hiệu ứng lăn cầu tuyết và nó được thể hiện cực kỳ rõ nét ở KVK1 vì tâm lý người chơi ở KVK1 rất yếu, thua sẽ nản. Đấy, nên là chuẩn bị kỹ vào nhá các leader. Tiếp theo đó là bố trí nhân lực. Hãy để mọi người phát huy tốt điểm mạnh của mình. Những ai có khả năng tầm nhìn xây cờ, hãy để họ làm leader xây cờ. Bot thì để họ dịch chuyển lên tiền tuyến, để họ đi trước và phô diễn sức mạnh, cũng như bảo vệ những người chơi yếu ở phía sau. Hãy bố trí nhân lực dựa vào từng nhiệm vụ cụ thể, ít nhất là phải có team xây cờ riêng. Lực lượng này cực kỳ quan trọng vì họ duy trì tốc độ xây cờ nhanh. Cần nhớ là một lá cờ với 1.490.000 lính có tốc độ xây cờ thấp hơn hẳn so với một lá cờ đủ 1,5 triệu lính. Và như mình đã nói ở trên, lãnh thổ là thứ quan trọng nhất của trò chơi này. Ngoài 7 yếu tố chính trên, còn 3 yếu tố nhỏ nhỏ mà mình cũng nói luôn. Biết địch biết ta, trăm trận trăm thắng. Nội gián sẽ cung cấp cho chúng ta những thông tin cực kỳ quan trọng, đôi khi có thể xoay chuyển cục diện của một KVK. Dĩ nhiên là ở hướng ngược lại, chúng ta cũng cần phải đề phòng một gián điệp của kẻ thù. Kế hoạch tác chiến chỉ nên chia sẻ với những người đáng tin cậy. Đây là những món vũ khí chiến lược giúp bạn khóa cứng kẻ thù ở trận chiến Zone 6. Và cuối cùng đó là những lời động viên. Như mình đã nói ở trên, tâm lý của người chơi KVK1 là rất yếu, vì cơ bản họ chưa hiểu được nhiều về trò chơi. Chơi thua nhiều họ sẵn sàng bỏ đi và chơi game khác. Bản thân mình trước đây cũng là một thành viên bình thường. Cứ mỗi trận thắng là mình rất muốn nghe những lời khen kèm theo những lời đóng góp của các leader. Mà mỗi trận thua mình cũng muốn nhận một cái mail để động viên thay vì tất cả im ỉm đi ngủ. Chẳng phải tự nhiên các tướng ngày xưa luôn phải cổ động tinh thần của binh lính, sẵn sàng có những bài hịch, những câu chuyện, những buổi diễn thuyết hùng hồn để nâng cao sĩ khí của binh lính đâu. Giữ được lửa nhiệt huyết của các thành viên cũng là một mấu chốt dẫn đến chiến thắng mà các leader cần cực kỳ quan tâm đấy nhá. Và đó là những yếu tố giúp vương quốc của bạn chiến thắng ở KVK1. Mình còn thiếu gì không nhỉ? Hãy để lại copy dưới phần comment nhé. Đừng quên là team mình vẫn luôn luôn sẵn sàng hỗ trợ các vương quốc đấy nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.